thông tin tiểu sử ca sĩ Thu Minh Thu Minh sinh ngày 22 tháng 9 năm 1977, nguyên quán tại Hà Đông. Thu Minh là con gái út của một gia đình năm người gồm có cô, bố, mẹ, một chị gái và một anh trai. Năm lên năm tuổi, gia đình Thu Minh chuyển vào sinh sống tại quận năm, thành phố Sài Gòn. Thu Minh từng tham gia sinh hoạt, em mời nhạc tại nhà thiếu nhi quận 5. Sau khi tốt nghiệp cấp 2, cô theo học trường múa TP, Hồ Chí Minh, năm 16 tuổi thu minh đoạt giải nhất tiếng hát truyền hình với hai ca khúc có số điểm cao nhất là bóng c, y nia và tình ca cho em thể loại nhạc sở trường của cô là pop ballad và đen cô luôn quan niệm rằng sự nổi tiếng không phải là điều làm mình hạnh phúc nhất như nghệ thuật cần sự khác biệt và độc đáo nên cô luôn cố gắng trau dồi và rèn luyện được cho mình một phong cách, một giọng hát, lối xử lý kỹ thuật của riêng thu Minh. Thu minh được chú ý qua ca khúc nhớ anh của nhạc sĩ kỳ phương và thật sự nổi tiếng từ sau khi cô thay đổi phong cách và khẳng định sexy là thương hiệu của tôi ngoài ca hát, Thu minh còn tham gia múa và diễn xuất sự nghiệp giải thưởng giải nhất Tiếng hát truyền hình năm 1993. Top tên làn sóng xanh cho ca khúc nhớ anh. Giải thưởng bài hát Việt, bài hát của tháng và bài hát của năm. Cho ca khúc chuông gió năm 2006. Giải thưởng album vàng 2007, album hòa, em mờ tốt của năm, cho album em mờ thiên đàng, album vôn, một ước mơ vôn, hai lời cuối vôn, ba nếu như vôn, bốn tình em thiên đàng em mờ rổ. 2006. Isoper. 2008. Giác quan thứ 6. Ruby. 2010. Body language. Sâu diện lai like sâu thiên đàng. 2006. Diva night 1, 2. Cùng mỹ lệ. Mini Show 2009 Vai diễn ái trong phim tình yêu còn M Y ngắn 2005 Thúy liệu trong vở cải Lương Lan và Điệp 2008 Một số hình ảnh của Thu Minh